Chào mừng các bạn đã đến với TVT Movie. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những dị nhân miền Tây có biệt tài siêu độc, ai cũng phải ngả mũ. Ở miền Tây có những người có biệt tài mà khi biết đến ai cũng trầm trồ như U9 không gánh tạ 80kg, vua khỉ đốn cây trong một nốt nhạc, người đàn ông tay không bắt cá, bắt con nào dính con đó. U9 không ở An Giang cưỡi mô tô đi phượt, gánh tạ 80kg, trai 20 cũng không theo kịp, ở tuổi 85 người ta chỉ trông mong còn tự chăm sóc được bản thân, đủ minh mẫn để không làm phiền con cháu. Nhưng ông Khưu Văn Trắc ở phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, An Giang lại rất dị, thích cưỡi mô tô đi phượt hay đến câu lạc bộ thể hình đẩy tạ. Những bài tập kim cầu kỳ hay nâng tạ đến 80kg chưa bao giờ làm khó được ông Trắc. Trước đây khi ở tuổi ngoài 50, sức khỏe của ông Trắc cũng xuống dốc như bao người trung niên khác khi mắc các chứng bệnh như cao huyết áp, tim mạch và bệnh gout. Bước qua tuổi 60, ông Trắc không thể làm việc nặng, quần vác nhiều một chút đã thở hổn hển, xương khớp cứ đau nhức triền miên. Được bạn bè thôi thúc, ông quyết định đến phòng gym gần nhà rèn luyện, nâng cao sức khỏe. Tính đến nay, ông Trắc đã tập gym được hơn 20 năm. Mỗi ngày ông đều cố gắng dành 2 giờ đồng hồ cho việc tập luyện. Năm 2016, cụ ông 85 còn nhận được giấy chứng nhận huấn luyện viên thể hình, trở thành huấn luyện viên thể hình lớn tuổi nhất Việt Nam. Ngoài tập gym, ông Trắc còn có đam mê với xe mô tô phân khối lớn. Năm 82 tuổi ông mới đi thi và lấy bằng lái xe mô tô. Cụ ông còn là tay lái cừ khôi thường xuyên phượt từ An Giang về Vũng Tàu để thăm người thân. Vua khỉ miền Tây biệt tài hạ đốn cây trong một nốt nhạc, tập làm nghề từ năm 21 tuổi khi theo người anh rể làm nghề chạy cưa. Mỗi khi rảnh rỗi, anh Phạm Thanh Tùng, 49 tuổi, ngụ xã An Thái Đông, huyện Cái Bè, Tiền Giang lại lấy cưa ra cưa đốn cây trong vườn nhà. Lâu dần quen tay, bà con lối xóm thấy anh có tay nghề nên thuê anh cưa đốn cây. Tính đến nay anh theo nghề đã tròn 28 năm. Theo anh Tùng, mỗi loại cây xanh có độ khó riêng. Trước khi vào cưa, đốn hạ bất kỳ cây gì anh đều tỉ mỉ quan sát theo yêu cầu của gia chủ, khách thuê, đảm bảo trong quá trình cưa thân cây, nhánh cây rơi xuống không ảnh hưởng đồ vật xung quanh và người bên dưới. Không cần dây chuối hay thiết bị leo cây chuyên dụng, đồ nghề của anh Tùng chỉ vỏn vẹn chiếc cưa máy, dây thừng đã đủ giúp anh chinh phục hàng trăm ngàn cây cao. Lấy đôi tay làm điểm tựa, đôi chân anh Tùng cứ thoăn thoắt bám chặt vào thân cây mà di chuyển nhẹ nhàng lên ngọn cây. Thông thường, những loại cây anh hay chinh phục là dừa, sao, bang, có độ cao từ 10 đến hơn 30 mét và anh chỉ mất vài chục giây hoặc hơn 1 phút để leo đến ngọn. Người đàn ông tay không bắt cá, bắt con nào dính con đó. Người ta bắt cá thường phải giăng lưới, dùng cần câu. Nhưng anh Trần Văn Hiếu, 45 tuổi, ở xã Tân Huệ, huyện Thanh Bình, Đồng Tháp thì hoàn toàn khác. Anh chỉ dùng đôi tay không để săn cá. Do sinh ra trong gia đình khó khăn lại đông con, ngay từ năm 10 tuổi anh Hiếu đã theo cha và các anh lặn ngược bờ sông, kênh rạch để bắt cá cho bữa ăn hàng ngày, hoặc nếu còn dư thì đem bán để có tiền trang trải cuộc sống. Từ năm anh Hiếu 20 tuổi, anh bắt đầu xem nghề bắt cá là cần câu cơm. Mỗi ngày anh dành ra khoảng 2 tiếng đồng hồ để lặn sông bắt cá. Đầu nghề chính của anh Hiếu chỉ vỏn vẹn chiếc ghe, dây oxy dài 30 mét để thở dưới nước và đôi tay không. Ở dưới đáy sông có từng bậc cấp, cá, tôm đâu phải chỗ nào cũng có nó đâu. Nhiều khi nó ở có điểm, cá hay ở trong hang nên mình mò trong mé bờ để bắt. Còn những con tôm thường hay búng lùi lắm, đụng đầu là đuôi nó búng văng vô mình hà. Anh Hiếu chia sẻ bí quyết bắt cá bằng tay không. Trước đây cá tôm còn nhiều, mỗi lần đi săn anh Hiếu có thể thu hoạch được chiến lợi phẩm với cả chục kg cá tôm, nhưng giờ chỉ còn lác đác 2,3 kg. Các bạn đang xem video trên kênh TVT Movie, hãy nhấn đăng ký và chia sẻ video nhé. Cánh leo dừa nhanh như chớp, lột vỏ bằng răng độc nhất ở miền Tây. Trong vòng khoảng chục giây anh Núi có thể leo lên cây dừa 10 mét và sau đó cũng lộn xuống rất nhanh với tư thế rất độc lạ. Không những thế, Thánh leo dừa còn lột dừa khô bằng răng rất nhanh. Ăn cơm dưới đất, làm chuyện trên trời, ấp Cạn Ngọn, xã Thạnh Yên, huyện U Minh Thượng, Kiên Giang. Không ai còn lạ lẫm với anh Nguyễn Văn Núi, 40 tuổi,
người đàn ông được mệnh danh là thánh leo dừa ở xứ mật thứ này. Dáng người rắn chắc, nước da đen sạm và đôi bàn tay đã hằn lên những vết chai. Đặc biệt, người đàn ông này nổi tiếng với tư thế trèo cây dừa độc nhất vô nhị. Sinh ra trong gia đình khó khăn, cả cha và mẹ đều là những nông dân tay lấm chân bùn sống nhờ nghề làm thuê cuốc mướn. Từ nhỏ anh Núi đã phải ra đời bươn trải, mưu sinh. Anh Núi kể, ngày thấu anh thường theo cha và anh chị em trong nhà ra đồng chăn trâu, bắt ốc và bày dừa mướn. Trên cây, cha leo cây đốn dừa, chặt củ hủ dừa, đọt dừa thì anh ở bên dưới gom tàu dừa, buồng dừa. Trong những lần đi phụ như thế anh cũng tập tành treo dừa như cha. Trải qua nhiều lần té ngã đến năm 14 tuổi anh đã ra nghề tự kiếm sống bằng công việc rửa dừa, vệ sinh cây dừa để cho cây mang trái. Hồi đó không trả tiền công như bây giờ mà đốn mấy cây dừa họ trả cho mình vài trái dừa coi như làm thù lao hoặc trả công bằng con cá, miếng thịt. Nhưng ngày nay thì khác, dừa cây nào tính tiền cây đó. Tùy vào số lượng buồng dừa trên cây mà tôi lấy giá khác nhau nhưng dao động từ 25.000 đến 30.000 đồng mỗi cây, anh Núi chia sẻ. Ngày nắng cũng như ngày mưa, anh Núi vẫn thoăn thoắt trên thân dừa cao vút, kiếm tiền trang trải cuộc sống lo cho cha mẹ già. Nhưng khác với mọi người, đồ nghề leo dừa của anh chỉ vỏn vẹn con dao sắt và sợi dây thừng để buộc buồng dừa. Anh Núi vừa ngậm con dao vào miệng, cuốn gọn dây thừng lên người, anh không ôm sát vào thân cây mà anh chỉ dùng hai bộ tay và chân làm điểm tựa để leo lên. Tư thế leo dừa của anh rất khác so với mọi người. Theo quan sát của phóng viên, trong khoảng chục giây đồng hồ anh đã leo đến ngọn dừa cao 10 mét, đốn dừa, mé tàu, hái dừa trái, cái gì tôi cũng làm hết. 1 tiếng đồng hồ tôi rửa được 3 cây dừa. Bình quân lần đi vệ sinh dừa như thế tôi kiếm được 200.000 đến 300.000 đồng. Lúc phô vụ có thể kiếm trên 500.000 đồng mỗi ngày. Thánh leo dừa 7X tiết lộ, sống bằng nghề ăn cơm dưới đất, làm chuyện trên trời. Đối mặt với anh Núi là nhiều hiểm nguy, ong đốt, kiến cắn, rắn, rết, nghiện độc hay bị thương trong lúc hành nghề là những thử thách mà anh đều đã trải qua. Sợ mấy thứ đó một nhưng so với cơm áo gạo tiền, nỗi sợ đó chẳng đáng là bao. Từ nhỏ đến giờ chỉ biết leo dừa kiếm sống, anh Núi bộc bạch. Dị nhân siếc khỉ trên cây dừa, lột dừa bằng răng hỏi về biệt danh thánh leo dừa, anh Núi cười pha chút ngại ngùng nói, đây là tên gọi vui thôi. Mấy năm trước có một anh YouTuber quay clip lúc tôi trèo cây dừa, pha trò siếc đủ kiểu trên cây rồi đăng lên mạng xã hội. Không ngờ mọi người chú ý nhiều lắm, nhiều bình luận còn khen tôi là thánh leo dừa miền Tây. Chia sẻ sương sương vài kỹ nghệ của mình, anh Núi cho biết bản thân có thể tuột xuống cây dừa bằng nhiều tư thế như bò kiểu con mèo, tuột xuống bằng tàu dừa, ngã người trên ngọn dừa và đặc biệt anh đi từ cây này sang cây khác chỉ bằng tàu dừa. Mấy thứ này tôi tự học thôi chứ chẳng ai chỉ dạy gì. Hồi năm 14 tuổi chứng kiến con mèo trèo cây dừa rồi tuột xuống rất nhanh nên tôi học theo tư thế đó xem sao. Vài lần té lộn cổ, rơi phịch xuống đất nhưng tôi không nản, cố trèo cho giống tư thế đó bằng được. Anh Núi vui vẻ kể. Ngoài các xảo thuật trên, người đàn ông này còn có thể lột dừa khô bằng răng và bổ quả dừa tươi bằng cùi trỏ. Để thử tài anh Núi, chúng tôi mang một quả dừa xiêm khô và quả dừa tươi. Mất khoảng 1 phút anh đã lột xong quả dừa rồi bổ đôi quả còn lại bằng cánh tay rắn chắc của mình. Tôi cũng không tập luyện công phu gì, thử sơ mấy lần thấy răng lột dừa được nên lâu lâu biểu diễn cho mọi người xem. Tuy nhiên, đây là thử thách nguy hiểm, mọi người không nên làm theo, anh Núi nói thêm. Lần lượt trổ hết tài năng, anh Núi thấm mệt, rít một hơi thuốc dài, anh trầm giọng nói, bước qua tuổi 40 rồi sức khỏe chẳng còn như trước, nghề này chẳng thể bền lâu vì bào cơ thể lắm, ráng làm thêm ít năm nữa có vốn liếng tôi chuyển sang nghề khác. Còn chuyện hôn nhân tôi chưa dám nghĩ, vì sợ cưới người ta về không lo được cho họ thì tội, thánh leo dừa trải lòng. Cảm ơn các bạn đã xem video trên kênh TVT Movie, nhấn đăng ký kênh để ủng hộ và xem được những video mới nhất nhé.